Hello there, chào các bạn. Hôm nay mình sẽ học về cách phát âm S, Z, I, Z ending sound. Về bản chất thì cái này tôi nói rất là nhiều lần, nói trên livestream, nói mọi nơi. Và không biết các bạn có nhớ không, nhưng mà nếu chưa nhớ hoặc chưa biết bao giờ thì chúng ta học bài này thật kỹ. Cách phát âm S, Z, I, Z ending sound. S, Z, I, Z ending sound. Cái này được áp dụng khi mà chúng ta chuyển danh từ số ít sang số nhiều, chúng ta chi động từ ở ngôi thứ ba số ít. Thì sau khi thêm S hoặc ES xong thì chúng ta phải học cách đọc. Và đây nó là cách đọc, tức nó là cách phát âm. Được chưa? Chúng ta có nguyên tắc số 1, đó là gì? Phải kính phục tao tôi. Tức là động từ hoặc danh từ mà có kết thúc là S, động từ hoặc danh từ mà có phiên âm kết thúc là phải kính phục tao thôi, tương đương với P, K, F, T, TH không tỏ. Thì khi thêm S gì vào thì cái S gì này sẽ được phát âm là S. Mình sẽ lấy ví dụ rất ngắn. Chúng ta có từ keep là động từ đúng không ạ? Ending sau của nó là gì? P, keep. Vậy khi thêm S gì vào thì S này sẽ được phát âm là S. Chúng ta đọc là keeps. Mình có từ visit. Kết thúc của nó là T đúng không ạ? Một trong 5 dấu hiệu trên. Khi thêm S gì vào thì S này phải được phát âm là S. Chúng ta đọc visits. Hay là mình có từ walk. Ending sau của nó là K. Khi thêm S gì vào thì S gì này được phát âm là S. Simple thế thôi. Bài này mình nghĩ rất đơn giản. Các bạn muốn xem kỹ thì phải theo dõi livestream trên page Nguyễn Kim Tuyến, huấn luyện tiếng Anh miễn phí, và Nguyễn Kim Tuyến tiếng Anh cấp 2. Ok chưa? Dấu hiệu số 2 là gì? Có 9 cái mà các bạn cần phải nhớ. CE, SE, GE, SH, CH, X, S, SS và Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cái này khi mà để dấu như thế này có nghĩa là gì? Có nghĩa là nhìn thấy ngay. Thì nếu như các bạn thêm S hoặc ES vào thì S hoặc ES này nó sẽ được phát âm là IZ. Cách phát âm của nó rất đơn giản. Ví dụ bạn có từ face. Chúng ta đều biết là face có dấu hiệu kết thúc là CE. CE là thuộc một trong 9 dấu hiệu này, nhìn thấy luôn chứ không phải phiên âm. Còn bản chất CE mà phiên âm ra thì nó đọc là S, tức là CE là dấu hiệu của S ending sound. Từ này các bạn sẽ đọc là gì? Face. CE là một trong 9 dấu hiệu trên. Như vậy, hai gương mặt trở lên thì chúng ta thêm S gì vào. Và thêm S gì vào thì có nghĩa là S gì này được phát âm là IZ. Khi đọc nó bạn chỉ lấy ending sound gốc từ nối với IZ là xong. Ví dụ face, faces. Ok, mình có một từ nữa đó là language. Kết thúc của nó là GE là dấu hiệu của âm G. Một trong 44 âm đã học rồi hoặc chưa học thì phải học online thì nó mới đầy đủ, vì nó có rất nhiều bài tập luyện. Còn trên livestream hoặc trên cái online website free này mình chỉ giảng kiến thức cơ bản thôi, được chưa? Dài quá thì lại mệt, ngắn quá thì phải ít thế, thì tốt nhất ít thế ra livestream. Faces, language. GE là dấu hiệu, một trong 9 dấu hiệu của những cái trên. Vậy khi mà nói được 2 ngôn ngữ trở lên thì các bạn thêm S gì vào, và S gì này nó được phát âm là IZ. Việc của các bạn chỉ cần lấy ending sau gốc từ là G nối với IZ. Chúng ta đọc là languages. Và còn lại cái số 3. Cái số 3 thì chúng ta có cái còn lại mà cộng thêm S hoặc ES thì nó được phát âm là Z. Như vậy cái Z này rất là nhiều. Ví dụ mình có apples đúng không ạ? Apple thì ending sound là Z. Place, ending sound này cũng là Z. Tức là cứ trừ 2 dấu hiệu trên ra thì còn lại là Z. Và đòi hỏi các bạn phải phát âm SZ cho chuẩn. S là không tỏ, Z là tỏ là cổ nó có rung ạ. Ok chưa? Ở dưới vẫn còn thêm ví dụ để các bạn luyện ngữ điệu cùng với tôi. Như vậy là nếu như các bạn đang xem bài giảng này trên YouTube thì các bạn hãy quay ra website nguyenkimtuyến.vn để học. Còn nếu các bạn đang trên website thì chúng ta học thêm phần lý thuyết bên dưới. Chúc các bạn thành công. Thank you for watching.